Mỹ rút hệ thống phòng thủ tên lửa khỏi Trung Đông, chuyển sang chống Trung Quốc. Ông Trump nói nước Mỹ bị hủy hoại vì hành động gian lận của ông Biden. Đại sứ Trung Quốc kêu gọi WHO điều tra virus sống chuồng ở Mỹ. Xe tải quân đội Myanmar phát nổ giữa thành phố, nhiều binh sĩ thương vong. Điều tra vụ án giết người cướp của, cảnh sát Hy Lạp vạch trần hung thủ bất ngờ. Nhà khoa học hạt nhân hàng đầu Trung Quốc bất ngờ ngã lầu tử vong. Chuyên gia cảnh báo hàng ngàn quái vật cá mập đang rình rập bờ đông Hoa Kỳ. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FBNC. Các chuyên gia về cá mập cảnh báo ít nhất có 4 con cá mập trắng đang xuất hiện trong vùng biển gần Long Island và New Jersey trong những ngày gần đây. Trong đó có một con cá mập được đặc biệt danh là quái vật Marley, nặng khoảng 1.600 kg. Chuyên gia Trish Fisher cho biết hiện giờ bầy cá mập đang tận hưởng bữa tiệc mùa hè với những con mồi như cá nhắm gai và hải cẩu. Chuyên gia cảnh báo, trong mùa hè, tuần lễ nào trên bờ biển các bang miền Đông Bắc nước Mỹ cũng là tuần lễ cá mập. Một tổ chức phi chính phủ đã nhận dạng được 70 con cá mập, tuy nhiên có thể nói chúng chỉ là những gương mặt tiêu biểu cho bầy cá mập đông đảo đang lẩn khuất dưới đại dương. Báo New York Post trích lời chuyên gia Fisher cho rằng, hiện bờ đông Hoa Kỳ đang có hàng ngàn con cá mập. Nếu bạn đi xuống 1 mét dưới biển, bạn đã ở trong môi trường hoang dã và đối diện với nguy hiểm. Điều đó cũng tương tự như đi vào rừng mà không chuẩn bị, không có dụng cụ bảo vệ trong mùa sinh sản của gấu. Bạn có thể gặp nguy hiểm đến tính mạng. Mỹ đang tiến hành rút nhiều hệ thống tên lửa phòng không khỏi các quốc gia Trung Đông như Iraq, Kuwait, Jordan và Ả Rập Saudi. Những khí tài này bao gồm tên lửa phòng không Patriot MIM-104, hệ thống phòng thủ THAAD và nhiều biệt đội tiêm kích. Chúng sẽ đưa chuyển về Mỹ để bảo trì và sửa chữa. Việc rút nhiều vũ khí hiện đại khỏi Trung Đông liên quan đến một chiến lược tái cơ cấu quy mô lớn của Lầu Năm Góc. Theo đó, Mỹ chuyển trọng tâm từ chống chủ nghĩa cực đoan trong gần 20 năm nay sang tập trung ứng phó với các siêu cường Nga và Trung Quốc. Rất có thể dàn tên lửa phòng thủ sau khi được sửa chữa sẽ nhắm mục tiêu vào đối phó với Nga-Trung, theo tờ Sputnik V. Hôm qua, ngày 18 tháng 6, kênh truyền hình Mỹ OAN đăng video cho thấy Tổng thống Joe Biden đã sử dụng một xấp giấy nhớ để giúp ông không quên những gì cần nói. Trong đó, nhiều ý kiến chính liên quan đến người tiền nhiệm Donald Trump. Tập giấy nhớ có những gạch đầu dòng như ông Trump lạm dụng quyền lực, bây giờ chúng ta phải dọn dẹp hậu quả, Bộ Tư pháp mất kiểm soát dưới thời ông Trump, v.v. Dư luận Mỹ đang bàn tán sôi nổi về video nói trên. Nhiều người chỉ trích dữ dội ông Biden, không chỉ về sự kém minh mẫn của nhà lãnh đạo 78 tuổi phải sử dụng giấy nhớ khi phát biểu trước công chúng, mà còn liên quan đến những quan điểm của chính quyền ông Biden cứ mãi ám ảnh quá khứ và đổ tất cả mọi lỗi lầm cho chính phủ tiền nhiệm Donald Trump. Một số người cho rằng ông Biden gian lận khi không tự phát biểu quan điểm của mình mà phải dùng giấy nhớ. Cựu Tổng thống Trump cũng bày tỏ sự bất bình, ông viết, mọi người tin được chuyện này không? Vậy nên chẳng ngạc nhiên khi thấy rằng nước Mỹ của chúng ta đang bị hủy hoại. Đại sứ Trung Quốc tại Pháp, ông Lưu Sa Giả, mới đây trả lời phóng viên châu Âu cho rằng việc Tổng thống Mỹ Joe Biden kêu gọi điều tra virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán là không có bằng chứng khoa học. Vị đại sứ nhận xét, Mỹ đang cố tình tạo dựng kịch bản có sự cố xảy ra ở phòng thí nghiệm Trung Quốc, dù Viện Virus học Vũ Hán đã mở rộng cửa cho các nhà điều tra đến quan sát, cũng giống như nhiều quan chức ngoại giao khác của Trung Quốc. Ông Lưu kêu gọi WHO nên đến Mỹ điều tra phòng thí nghiệm sinh hóa Fort Detrick và hàng trăm phòng thí nghiệm khác ở Mỹ. Đại sứ Lưu Sa Giả theo đuổi đường lối ngoại giao chiến lan của Trung Quốc. Trước đây, ông có nhiều phát ngôn gây tranh cãi, thậm chí khiến Bộ Ngoại giao Pháp phải nói rằng những bình luận của đại sứ Trung Quốc tại Pháp Lưu Sa Giả để chống lại các quan chức dân cử châu Âu, nhà nghiên cứu và nhà ngoại giao là không thể chấp nhận được. Mặt khác, trong thời gian gần đây, Trung Quốc dường như đang muốn lấy độc trị độc, tố cáo ngược Mỹ mới là quốc gia làm bùng phát đại dịch COVID-19. Tuy nhiên, WHO thừa nhận Bắc Kinh thiếu hợp tác và thiếu minh bạch suốt quá trình điều tra về nguồn gốc dịch bệnh. Các nước kêu gọi tiến hành điều tra lần 2 tại Vũ Hán, trong khi nhiều cơ quan tình báo của Mỹ, Anh cũng đang thực hiện các vụ điều tra độc lập về giả thiết phòng thí nghiệm Vũ Hán nghiên cứu, lai tạo và làm rò rỉ virus corona.
Thổ Nhĩ Kỳ vừa bắn thử thành công tên lửa diệt hạm có tên là Asmaka trong cuộc thử nghiệm giai đoạn cuối. Đây là tên lửa nội địa do Thổ Nhĩ Kỳ tự sản xuất. Tổng thống nước này Erdogan cho biết, gửi lời chúc mừng của tôi đến lực lượng vũ trang và hải quân Thổ Nhĩ Kỳ. Ông đăng những lời này trên Twitter kèm theo video cuộc bắn thử tên lửa đánh trúng mục tiêu trên Biển Đen. Người đứng đầu cơ quan sản xuất tên lửa Roketsan cho biết, với tên lửa Asmaka, Thổ Nhĩ Kỳ đã nắm giữ chìa khóa để sản xuất và chế tạo tên lửa chống hạm nội địa. Bộ Quốc phòng nước này dự kiến sẽ triển khai tên lửa Asmaka cho các tàu chiến vào cuối năm nay. Là tên lửa có tầm bắn xa trên 240 km, bay thấp và có độ nhạy cao trong việc bắn phá mục tiêu. Asmaka đã sẵn sàng được trang bị trên các nền tảng hải quân tân tiến của Thổ Nhĩ Kỳ và được kỳ vọng sẽ báo trước một kỷ nguyên mới đối với dòng tên lửa chống hạm phóng từ tàu chiến hoặc mặt đất. Asmaka sẽ được trang bị cho các tàu tuần tra, khinh hạm, tàu hộ tống của Thổ Nhĩ Kỳ nhằm thay thế cho tên lửa Harpoon do Mỹ sản xuất. Hai vụ nổ chấn động thành phố Yangon của Myanmar vào hôm qua ngày 18 tháng 6, hiện trường gần văn phòng của chính quyền quân sự, thậm chí một vụ nổ còn liên quan tới xe tải của quân đội Myanmar. Truyền thông địa phương cho biết, vụ nổ đầu tiên khiến một lính quân đội thiệt mạng, nhiều binh sĩ khác bị thương. Vụ nổ thứ hai khiến một tài xế taxi tử vong. Như FBNC đã đưa tin, gần đây Myanmar rúng động với hàng loạt vụ nổ lẻ tẻ trên khắp đất nước, sau khi quân đội dù có nhiều hành động trấn an cực đoan, nhưng vẫn không ngăn cản được làn sóng biểu tình đòi dân chủ, đòi thả tự do cho cựu cố vấn nhà nước Suu Kyi. Những công trình của quân đội thường bị nhắm mục tiêu trong các vụ nổ liên hoàn và lực lượng an ninh Myanmar cáo buộc các phần tử cực đoan đã tiến hành chuỗi vụ việc này. Ngày 11 tháng 5, thủ đô Athens của Hy Lạp rúng động với hiện trường một người phụ nữ bị xiết cổ, chồng của nạn nhân bị trói và nhiều tài sản thất thoát. Người chồng, một phi công 33 tuổi, khai rằng băng trộm 3 người đã đột nhập vào nhà, sát hại vợ của anh trước mặt đứa con 11 tháng tuổi, sau đó bỏ trốn. Cảnh sát treo thưởng 300.000 euro để tìm ra những tên trộm tàn bạo. Tuy nhiên, việc thẻ nhớ camera an ninh bị xóa, vết trói trên cổ tay của người chồng quá mờ nhạt, cộng thêm không có dấu vết để lại của băng trộm đã khiến cảnh sát nghi ngờ. Họ tìm thêm các manh mối như tin nhắn trên điện thoại của người chồng và đồng hồ thông minh của người vợ. Cuối cùng, chân tướng vụ án được hé lộ. Đêm ngày 11 tháng 5, sau khi cãi nhau to về việc chuyển nhà đi nơi khác và quyền nuôi dưỡng người con, người chồng đã xuống tay với vợ. Tiếp theo, y đập vỡ cửa sổ, xóa thẻ nhớ camera an ninh, cất giấu nhiều tài sản để dàn dựng hiện trường như vụ án giết người cướp của. Cuối cùng, kẻ thủ ác tự trói mình và gọi cảnh sát. Trong phiên tòa ngày 18 tháng 6, bị cáo đã thú nhận quá trình gây án như trên. Vụ việc gây chấn động Hy Lạp. Quá trình điều tra và tố tụng vẫn đang tiếp tục diễn ra. Nhà khoa học hạt nhân hàng đầu Trung Quốc Trương Trí Kiên bất ngờ ngã lầu tử vong. Ông Trương cũng là phó hiệu trưởng Đại học Kỹ thuật Cáp Nhĩ Tân. Nhà trường mới đây cho biết, chúng tôi đau lòng báo tin giáo sư Trương đã ngã lầu thương tâm, qua đời vào lúc 9 giờ 43 phút sáng ngày 17 tháng 6 năm 2021. Cảnh sát sau khi điều tra đã loại trừ khả năng ông Trương tự vẫn. Ông Trương sinh năm 1963, còn khoảng 2 năm nữa là đến tuổi nghỉ hưu chính thức. Vào 2 ngày trước khi ông qua đời, Trường Đại học Kỹ thuật Cáp Nhĩ Tân đã bổ nhiệm một phó hiệu trưởng mới. Trường đại học này có liên kết chặt chẽ với quân đội Trung Quốc. Vào năm ngoái đã bị cấm sử dụng các nền tảng phần mềm máy tính do Mỹ phát triển. Đây là một động thái cứng rắn của Washington khi quan hệ Mỹ-Trung căng thẳng leo thang. Ông Jason Kay được biết đến là bệnh nhân có thời gian nằm điều trị COVID-19 lâu nhất ở Anh. Ông nhập viện từ tháng 3 năm 2020 và đã qua đời vào hôm qua ngày 18 tháng 6 ở tuổi 49 trong vòng tay của gia đình. Ông từ chối tiếp nhận điều trị khi bệnh tình không thể thuyên giảm. Người vợ cho biết với đài Sky News rằng anh ấy không muốn sống với các thiết bị hỗ trợ thêm nữa. Bà nói thêm, chồng mình gần đây đã gặp chứng hoảng loạn khi nằm viện quá lâu. Người vợ bày tỏ sự thương tiếc to lớn. Chúng tôi giống như hai mặt của đồng xu, vừa khác biệt nhưng cũng vừa gắn kết với nhau. Ít nhất một người chết, nhiều người khác bị thương khi mưa lớn trút xuống bán đảo Crimea của Nga, gây ngập lụt nghiêm trọng. Nạn nhân tử vong là do bị nước cuốn trôi, theo chính quyền địa phương cho biết. Giới chức đã sơ tán khẩn cấp người dân. Một video lan truyền trên mạng cho thấy nhiều ô tô gần như nổi lên bền trong dòng nước đục ngầu. Với những bãi biển xinh đẹp và khí hậu vốn ôn hòa mát mẻ, bán đảo Crimea từng là nơi trốn nghỉ dưỡng được yêu thích bậc nhất của giới thượng lưu Nga. Người dân Đức đang chịu đựng cái nóng gay gắt vào cuối tuần này. Nhiệt độ hôm qua lên tới 35 độ C ở nhiều vùng trên cả nước. Tại thủ đô Berlin, nhiều vườn thú phải cung cấp nước đá, trái cây và rau tươi để giúp các con vật giải nhiệt. Trong khi đó, tất cả công viên đều đông đúc khi người dân tìm kiếm bóng mát, chạy trốn cái nóng mùa hè như thiêu đốt. Chính quyền các vùng quanh thủ đô Berlin cũng nâng cao cảnh báo cháy rừng lên mức cao nhất. Các nhà khí tượng Đức dự báo nhiệt độ có thể tăng cao đến 37 độ C trong những ngày tới.
Bức tranh sao chép kiệt tác Mona Lisa đã được bán đấu giá 2,9 triệu euro trong phiên đấu giá trực tuyến do công ty Christie chi nhánh Paris tổ chức vào ngày hôm qua. Tác giả bức tranh sao chép vẫn chưa rõ danh tính. Bức họa được vẽ vào đầu thế kỷ 17, khoảng 100 năm sau khi nguyên tác được tạo nên bởi thiên tài Leonardo da Vinci. Bức tranh có giá khởi điểm chỉ 500.000 euro, nhưng cuối cùng thiết lập mức giá lên tới 2,9 triệu euro, đạt kỷ lục trong số những bức tranh sao chép chân dung nàng Mona Lisa. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC, phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.